萧炎修炼成地印诀第一印开山印，黑角域各方势力也皆为菩提化体弦而来，得到了菩提化體弦会在拍卖会竞拍的终于登场，这又将激起怎样的波澜？ Thời gian trôi qua, bên trong một căn phòng nhỏ, đấu khí không ngừng lan tràn xung quanh, lấy Tiêu Viêm làm trung tâm, một cột xoáy màu xanh xuất hiện. Sau một hồi lâu, chậm rãi thu hồi toàn bộ đấu khí, hai mắt của Tiêu Viêm cũng chậm rãi mở ra, sự sắc sảo lại một lần nữa hiện lên trên gương mặt của anh ấy. Suy nghĩ một lát, Tiêu Viêm liền lấy ra khối thi thể ma thú khi trước mình đấu giá được. Có thứ này, chính mình có thể luyện chế ra thiên nhạn cửu hành dược có phẩm chất rất cao. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm lẳng lặng sờ lên khối xương kia. Sau một hồi, anh ấy cảm thán nói: quả nhiên là tuyệt thế hung thú, sắp đột phá cấp 7, dùng cánh của nó luyện chế, sợ rằng hiệu quả còn mạnh hơn so với dự liệu. Tới đây, Tiêu Viêm cười thầm, ngay lập tức anh ấy liền lấy ra một cây kiếm sắc nhọn, dùng đấu khí bao phủ lấy nó, anh ấy liền vung tay lên, đâm thẳng vào khúc xương kia, trường kiếm sắc bén xẹt qua mấy đạo hồ quang, thật nhanh lưu lại trên thi thể ma thú hơn 10 vết kiếm thật sâu. Cuối cùng, sau khi phân phối thi thể kia ra làm nhiều khúc, Tiêu Viêm liền thu lại đôi cánh mà mình vừa tách ra khỏi thi thể ma thú. Thế nhưng, vừa cất đi thì thanh âm Tử Nghiên đột nhiên vang lên nói: hơn nửa đêm rồi mà ngươi còn làm ra những chuyện độc ác như vậy. Ngươi không đi ngủ lại chạy lên nóc nhà làm cái gì? Ta đang ngủ thì bị cái mùi cổ quái kia hấp dẫn tới đây. Nguyên lai là tử vật này truyền tới, nếu ngươi có hứng thú thì lấy đi, thứ này đã trải qua nhiều năm còn có thể ăn sao? Nghe vậy, Tử Nghiên chẳng hề đáp lại, nàng đi tới gần cỗ xương khô kia, sau đó nhặt trường kiếm lên, nàng liền vung tay đem 10 cái móng vuốt tái nhợt trên thi thể ma thú cắt xuống, rồi thật cẩn thận đặt lên bàn. Thấy vậy, Tiêu Viêm giật mình nói: ngươi làm gì thế? Không phải ngươi muốn đồ vật này đấy chứ? Đúng thế, ngươi dùng dị hỏa đốt những thứ này một chút đi. Nghe tới đây, Tiêu Viêm giật mình, thế nhưng anh ấy cũng ngay lập tức làm theo lời Tử Nghiên. Nhất thời, hỏa diễm lại một lần nữa bắn ra. Chỉ trong tích tắc, khi hỏa diễm đi vào, khối xương kia liền tan biến, chỉ còn lại những móng vuốt nằm trơ trọi. Thấy thế, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: chẳng lẽ đây là bản chất che giấu ở bên trong sao? Móng vuốt này thật là sắc bén. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm nghi hoặc. Sau đó, nhìn Tử Nghiên, thanh âm vang lên nói: ngươi biết chỗ tốt của thi thể ma thú ở đâu đúng không? Ta cũng không biết, ta chỉ có cảm giác vật kia đối với ta hữu dụng rồi cắt xuống thôi. Chẳng lẽ ngươi cùng vật này có chút quan hệ? Dù sao, nó cũng không phải đồng loại của ta, thậm chí ta nhìn thấy nó còn cảm thấy không thoải mái. Chẳng lẽ bản thể của ma thú này cùng với loài của ngươi ở thế đối địch? Không biết, ta ngay cả chính mình cũng không biết rõ là loại ma thú nào, hơi đâu quản nó là cái loại gì. Thôi đi, không quản nó là vật gì. Nhà đầu, ngươi nói cho ta biết cách xử lý đống xương khô kia đi. Đốt đi, đem những khối thịt khó coi này đốt đi, sẽ xuất hiện đồ vật mà ngươi muốn. Nghe vậy, bàn tay Tiêu Viêm mạnh mẽ vung lên, một cỗ hỏa diễm nồng nặc liền đi ra, thiêu đốt toàn bộ khối xương kia. Rất nhanh, khi hỏa diễm đi vào, một giọt huyết dịch liền xuất hiện. Nhìn thấy nó, Tiêu Viêm liền lấy ra một bình ngọc hứng lấy giọt huyết dịch kia. Sau đó, khi anh ấy cho nó lên miệng và hít lấy, đột nhiên một luồng năng lượng kinh khủng đi vào, làm Tiêu Viêm giật mình. Ngay lập tức, anh ấy liền tiến hành luyện hóa nó. Đến khi luyện hóa xong, Tiêu Viêm thở dài cảm thán nói: không ngờ huyết dịch này lại có tác dụng gia tăng sức mạnh nhục thể của con người. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, ánh mắt lần nữa quét về phía cái đầu đã khô quắt cùng bộ da thú ở bên ngoài. Theo dự cảm của anh ấy, ma hạch của nó chính là ở đây. Thế nhưng Tiêu Viêm lại quyết định sử dụng tấm da thu bên ngoài trước. Bởi vậy, bàn tay đưa lên, Tiêu Viêm lại một lần nữa dùng hỏa diễm thiêu đốt nó. Thế nhưng lần này thiêu đốt lại không có dấu hiệu gì. Thấy thế, Tiêu Viêm nhìn Tử Nghiên nói: nha đầu, nếu ngươi còn tiếp tục đứng đó xem kịch vui thì mau trả lại cho ta 10 cái móng vuốt kia. Đầu tiên, ngươi nhỏ một giọt máu kia lên tấm da, sau đó lại dùng dị hỏa thiêu đốt mới có thể đem năng lượng ma hạch kia bước ra. Ngươi chắc chắn chứ? Không tin thì đừng làm, ngươi cứ thiêu đốt như lúc nãy đi, đến lúc đó năng lượng ma hạch ẩn giấu bên trong toàn bộ bốc hơi hết, xem ngươi đi đâu mà khóc. Quên đi, tin ngươi một lần vậy. Dứt lời, Tiêu Viêm liền hành động theo lời Tử Nghiên nói, nhất thời một giọt huyết dịch liền bắn ra. Rất nhanh, khi huyết dịch đi vào, tấm da khô cũng liền biến hóa. Thế thế, Tử Nghiên gấp gáp nói: còn không mau dùng dị hỏa luyện hóa, chẳng lẽ chờ cho đến lúc năng lượng tản mát hết hay sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy khẽ động, ngọn lửa xanh biếc một lần nữa phát ra, đem tấm da khô đang biến đổi màu sắc bao bọc vào bên trong. Nhất thời, tấm da khô của ma thú nhẹ nhẹ tỏa ra một làn hơi đỏ, nhạt, mỏng manh. Nhìn thấy dị trạng này, Tiêu Viêm mừng rỡ. Thế nhưng sau một hồi, bất chợt một hư ảnh hiện ra, nơi đây xuất hiện dị động. Thấy thế, Tử Nghiên đôi mắt bất chợt hiện lên nét hung ác. Nhìn bộ dáng của Tử Nghiên tựa như gặp phải thiên địch, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy cũng liền quát lớn kêu nàng tỉnh táo lại.
Nghe vậy, mãi lâu sau, Tử Nghiêm mới hồi phục. Lúc này, Tiêu Viêm mới thở phào, chậm rãi đảo mắt nhìn theo biến hóa kia, Tiêu Viêm lo lắng. Theo thời gian trôi qua, dị tượng rất nhanh đã xuất hiện, từng làn khói đỏ bao phủ nơi này, phải rất lâu nó mới từ từ ngưng tụ lại thành một viên tinh thể. Nhìn nó, Tiêu Viêm vui mừng, đây đích xác chính là ma hạch của ma thú. Ngay lập tức, anh ấy liền lấy ra một hộp ngọc và để nó vào bên trong. Sau đó, nhìn ngắm một hồi, Tiêu Viêm cũng liền cất nó đi. Nhìn Tử Nghiên, thanh âm vang lên nói: mọi việc đã giải quyết xong rồi, người cũng nên về nghỉ ngơi đi, nhớ kỹ, chuyện này không được nói cho ai biết. Nghe vậy, Tử Nghiên gật đầu, nhảy qua cửa sổ, nàng liền biến mất trong màn đêm. Thời gian qua đi, sáng hôm sau, khi Tiêu Viêm vừa tỉnh dậy thì Tiêu Lệ đã đi tới. Trò chuyện một hồi, Tiêu Viêm liền bắn vào ngực Tiêu Lệ một đoàn hỏa diễm. Thấy thế, Tiêu Lệ giật mình. Bởi vậy, Tiêu Viêm rất nhanh đã giải thích cho nhị ca biết đây chính là mầm mống tâm hỏa, rất có ích cho tu luyện, đủ giúp Tiêu Lệ đột phá đấu hoàng. Nghe thế, Tiêu Lệ mừng rỡ vô cùng. Cuối cùng, trò chuyện một hồi, Tiêu Lệ liền nói cho Tiêu Viêm biết tin Ưng Sơn lão nhân đã ra khỏi thành. Biết tin này, Tiêu Viêm giật mình. Chuyển cảnh tới một nơi khác, ở bên trong một khu rừng, Ưng Sơn lão nhân sau khi chạy được một đoạn thì đột nhiên bị tập kích. Ngay lập tức, ông ta đã liền phản kháng, bàn chân dậm mạnh xuống mặt đất, những chiếc gai nhọn lập tức phóng ra xuyên qua cơ thể đám người kia. Chỉ sau tích tắc, toàn bộ đám người kia đã liền bị lão ta tiêu diệt hết. Ở gần đó, Tô Thiên trưởng lão cùng Tiêu Viêm cũng rất nhanh nắm được thông tin. Thế nhưng, hành tung của tên kia quá bí ẩn. Bởi vậy, nói Tô Thiên trưởng lão ở lại canh chừng, Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Tiểu Y Tiên rất nhanh đã bám sát phía sau Ưng Sơn lão nhân đang bỏ chạy. Và không chỉ có đám người Tiêu Viêm, lần này đám người Hàn Phong ở phía sau cũng theo rất sát, và rất nhanh toàn bộ mọi người cuối cùng cũng đuổi kịp. Sau đó, tất cả liền dừng lại ở một cái sơn cốc nhỏ. Nhất thời, thân ảnh của mấy chục vị cường giả với hai cánh sau lưng xuất hiện giữa không trung. Ở chính giữa vòng tròn kia chính thân thể của Ưng Sơn lão nhân. Lúc này, ông ta đang bị đám cường giả vây quanh sơn cốc. Nhất thời, tình thế nơi này trở nên hỗn loạn vô cùng, các thế lực lớn chia nhau ra, đứng ở tứ phía, khiến cho cục diện cực kỳ khó đoán. Và cũng vào lúc các thế lực kia giao tranh thì vô tình Tiêu Viêm đã để lộ ra vẻ bên ngoài của mình. Bởi vậy, Hàn Phong cũng không che giấu nữa. Ngay lập tức, một cuộc đấu khẩu giữa Tiêu Viêm và Hàn Phong cũng liền diễn ra. Vẫn như trước, địch ý tràn đầy trong ánh mắt của hai người. Sau một hồi võ mồm, từ trên người Hàn Phong, một đạo năng lượng bất chợt bạo phát, lan tràn ra toàn bộ nơi này, bắn thẳng về phía Ưng Sơn lão nhân. Hắn bất ngờ phát hiện linh hồn phân thân của Ưng Sơn lão nhân đã trở về, khiến thực lực của hắn ta tăng vọt. Trao đổi một chút, tất cả các bên quyết định liên thủ. Bởi vậy, chỉ trong tích tắc, toàn bộ mọi người đã lao lên tấn công. Nhất thời, một cuộc chiến làm nơi đây rung động liền diễn ra. Thân hình như tia chớp, Ưng Sơn lão nhân cũng nhanh chóng bay đi. Sau đó đang phi hành, bất chợt hắn ta phân thân cơ thể thành nhiều đạo tàn ảnh, phân tán tứ phía. Thấy thế, mỗi bên đuổi theo một đạo tàn ảnh. Cứ thế, một cuộc truy đuổi cũng liền diễn ra. Dựa theo cảm giác, Tiêu Viêm bám theo chân thân thực sự của hắn. Phía sau anh ấy, ba người Tiểu Y Tiên cũng rất nhanh đã đuổi kịp. Nhất thời, vừa khi tiếp cận được Ưng Sơn lão nhân, bốn người đã liền đục thủ. Trong rừng cây rậm rạp, thân ảnh Tô Thiên trưởng lão rất nhanh đã hướng về tên kia cùng hắn ta mạnh mẽ nghênh kháng. Sau Tô Thiên, Tử Nghiêm với thân thể nhỏ nhắn cũng rất nhanh phóng tới, hai bên giao chiến hết sức quyết liệt, kinh khí khiến nơi này như nổ tung. Trước hết, dưới sự phối hợp ăn ý, Tiêu Viêm cũng rất nhanh từ không trung bổ xuống, Huyền Trọng Xích cũng không ngừng huy vũ oanh kích đối thủ. Cứ như thế, cuộc chiến diễn ra gay cấn, trong rừng cây, từng luồng kinh khí không ngừng bạo phát, chỉ phút chốc, Ưng Sơn lão nhân đã bị đẩy lùi. Còn Tiêu Viêm, trong lúc đồng đội cùng tên kia giao thủ, anh ấy tranh thủ thời cơ tích tụ năng lượng, một đòn diễm phân phệ lãng xích chỉ trong tích tắc đã đánh về phía đối thủ. Trong khoảnh khắc va chạm, tên kia liền bị đập bay, thân thể cũng thương nặng. Ngay lập tức, hắn ta liền phải đem Bồ Đề Hóa Thể Tiên ra ném về phía Tiêu Viêm. Sau đó, hắn ta cũng liền bỏ chạy. Đến đây thì hết tập 78/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.